Soja không nghe lời thì phải bị dạy dỗ. Nói xong lại quay sang xem ông bố chồng, quyết không cho đưa ông đi khám. Ông bố chồng ôm ngực nói với bà mẹ chồng, nói ngực mình rất khó chịu, bảo bà mẹ chồng đưa ông đi chữa. Bà mẹ chồng nghe xong liền rời đi. Bà vào phòng tìm con trai lớn, nói ông bố chồng không khỏe, muốn đưa đi chữa bệnh, nhưng mình không thể đưa, nên bảo con trai lớn đưa đi. Con trai lớn nói, mình cũng muốn đưa ông đi, nhưng ông không cho mình lại gần. Bà mẹ chồng nói, bây giờ ông cho rồi, bảo anh mau đi. Soja chạy tới gọi con trai lớn, nói ông bố chồng chắc chắn giả bệnh, bảo anh đừng mắc lừa. Con trai lớn nói, mình sẽ qua xem thử, nếu là giả thì sau này sẽ không quan tâm nữa. Bà mẹ chồng nói, ông không giả bệnh, bắt buộc phải đưa ông đi kiểm tra. Soja lại không đồng ý, cô cũng đuổi theo ra ngoài. Bà mẹ chồng chặn Soja lại, nói ông bố chồng bệnh đều do Soja chọc tức, nếu ông có mệnh hệ gì, bà sẽ không tha cho Soja. Soja nói, dù ông thật sự bệnh, cũng không thể trách cô, tất cả là do ông tự chuốc lấy. Cô còn kéo tay đứa bé đánh bà mẹ chồng, đánh xong liền bỏ đi, nói sẽ đi vạch trần lời nói dối của ông bố chồng. Con trai lớn thấy Soja cũng chạy ra, lo cô lại khiến ông bố chồng nổi giận, nên bảo cô quay vào chăm song sinh, sau đó lại đề nghị đưa ông đi chữa. Ông bố chồng không chịu để con trai lớn đưa đi. Con trai lớn lại nói với bà mẹ chồng, không phải mình không muốn đưa ông đi, mà là ông không cho mình đưa. Bà mẹ chồng qua khuyên ông bố chồng, để ông cùng con trai lớn đi kiểm tra. Ông bố chồng nói, mình khó chịu, đều là bị bọn họ chọc tức, ông không muốn gặp họ, bảo họ đi đi. Con trai lớn khuyên ông đừng tức giận, đã bệnh thì phải đi chữa, đừng để kéo dài. Ông bố chồng nói, thà chịu vậy, cũng không để con trai lớn đưa đi. Soja tới nói với con trai lớn, bảo ông chỉ giả bệnh, kêu anh đừng khuyên ông nữa. Con trai lớn nói, đó là cha mình, dù sao cũng phải đi kiểm tra xong anh mới yên tâm. Anh bảo Soja đừng xen vào, kêu cô đi chăm song sinh. Sau đó, con trai lớn lại khuyên ông, nhưng ông vẫn không chịu. Con trai lớn đành đề nghị gọi bác sĩ, mời bác sĩ tới khám tại nhà. Lúc này, ngực ông bố chồng rất khó chịu, con trai lớn vẫn muốn đưa ông đi khám, nhưng ông vì còn giận anh, nên nhất quyết không đi. Con trai lớn vẫn rất hiếu thảo, nếu ông không chịu đi cùng anh, thì anh gọi bác sĩ tới, mời bác sĩ về kiểm tra cho ông. Sau khi gọi xong, con trai lớn nói với ông bố chồng, anh biết ông rất tức giận vì chuyện anh và Soja kết hôn, nhưng chuyện đã thành sự thật, mong ông đừng quá để tâm, cuộc sống vẫn phải tiếp tục. Anh hứa sẽ quản Soja thật chặt, không để cô ấy chọc ông và bà mẹ chồng giận. Bà mẹ chồng nói, Soja sẽ không nghe lời đâu, muốn giải quyết chuyện này, chỉ có cách bảo hai người ly hôn. Con trai lớn nói, mình mới cưới có 1 ngày, hơn nữa là mọi người không hòa thuận với Soja, chứ anh và Soja không có mâu thuẫn, vì sao phải ly hôn? Bà mẹ chồng bước tới nói với anh, Soja không tốt như anh tưởng đâu, ở lâu rồi thế nào cũng sinh chuyện, cô ấy cũng sẽ gây rắc rối cho anh. Lúc này Soja từ phòng khách đi ra, bà mẹ chồng lập tức im miệng. Soja vẫn nghe thấy lời bà mẹ chồng nói. Cô nói với bà mẹ chồng, mình rất ghét người nói xấu sau lưng, nếu còn nói xấu cô nữa, cô sẽ không khách khí. Con trai lớn bảo Soja vào trong, không ai nói xấu em cả. Soja nói, mình nghe rất rõ. Con trai lớn bảo cô vào trước, ông bố chồng đã thế này rồi, anh không muốn cô làm ông tức thêm. Đúng lúc họ còn đang cãi nhau, bác sĩ tới nơi, con trai lớn ra đón, rồi quay lại dặn Soja, đun nước pha trà cho bác sĩ, sau đó nhờ bác sĩ kiểm tra ngay. Bác sĩ tới bên ông bố chồng, hỏi ông thấy khó chịu chỗ nào. Ông nói ngực rất tức. Bác sĩ bảo con trai lớn lấy hộp thuốc, sau đó bắt đầu kiểm tra. Bác sĩ dùng dụng cụ thăm khám. Một lúc sau, Soja đi ra sân. Cô bảo bác sĩ đừng khám nữa, nói ông bố chồng chỉ giả bệnh. Soja không cho bác sĩ khám cho ông bố chồng. Cô nói ông chỉ giả bệnh. Bác sĩ yêu cầu Soja rời đi, không được tới quấy rầy. Soja nói, bác sĩ thông đồng với ông để lừa cô. Ông bố chồng quát, bảo cô cút đi, ông không muốn nhìn thấy cô. Soja nói, mình nhất định không đi. Cô còn cố tình chọc ông tức thêm. Con trai lớn nghe vậy, cũng đuổi Soja ra ngoài, không cho cô lại gần. Soja cố tình gây sự, ông càng tức, cô càng vui. Bác sĩ kiểm tra cho ông bố chồng, xác định nguyên nhân đau ngực và đưa thuốc cho ông. Bác sĩ nói với ông, ngực khó chịu là do tức giận gây ra, cần đặc biệt chú ý, sau này không được tức giận nữa, nếu không bệnh sẽ nặng hơn. Con trai lớn mang nước tới,
đỡ ông bố chồng dậy, nhận thuốc từ tay bác sĩ, tự tay cho ông uống thuốc. Bác sĩ dặn dò tình trạng bệnh, yêu cầu con trai lớn quan tâm hơn, không để ông tức giận nữa. Nếu đau ngực nặng hơn, phải đưa đi bệnh viện kiểm tra. Ông bố chồng uống thuốc xong, con trai lớn đỡ ông nằm nghỉ. Bác sĩ giao thuốc cho con trai lớn, dặn dùng theo hướng dẫn, uống đều mỗi ngày, hết thuốc thì mua thêm, mang hộp lên thành phố mua. Con trai lớn đặt thuốc xuống đất, hỏi về chế độ ăn uống, cần lưu ý những gì. Bác sĩ lấy giấy bút, viết các điều cần kiêng. Xô ra giặt xong quần áo đem phơi. Con trai lớn gọi cô vào phòng, lấy tiền trả bác sĩ. Xô ra không để ý, mang quần áo khô vào phòng. Bác sĩ đưa giấy dặn dò, bảo cất kỹ cùng thuốc, nhất định phải tuân thủ, kiểm soát ăn uống cho ông, không để ông ăn đồ linh tinh. Sắp xếp xong xuôi, con trai lớn chuẩn bị tiễn bác sĩ. Anh vào phòng lấy tiền, đưa cho bác sĩ, rồi tiễn bác sĩ đi. Bác sĩ rời khỏi, con trai lớn quay lại, dặn ông nghỉ ngơi nhiều, đừng lo chuyện trong nhà. Ông nói không muốn gặp Xô Gia, bảo con trai lớn đuổi cô đi. Con trai lớn nói sẽ không đuổi, họ vẫn sẽ ở lại đây. Con trai lớn và Xô Gia, GI đã danh chính ngôn thuận. Xô Gia dặn anh đừng quá gần ông và bà mẹ chồng. Con trai lớn nói họ là cha mẹ mình, anh không thể bỏ mặc, mong Xô Gia hiểu. Xô Gia nói họ quá xấu xa, hai người đã kết hôn, họ không chúc phúc, con muốn chia rẽ, cô không chịu nổi ánh mắt đó. Con trai lớn khuyên bỏ qua, vì họ là cha mẹ anh, đừng so đo nữa. Anh còn dặn Xô Gia đừng đi lung tung ngoài sân, cứ ở trong phòng khi rảnh, tránh phát sinh mâu thuẫn. Xô Gia nói ở trong phòng rất ngột ngạt, muốn anh đưa đi chơi. Con trai lớn nói trời nóng, ra ngoài rất vất vả, bảo Xô Gia nghe lời, mát mẻ rồi sẽ đưa đi. Con trai lớn dỗ được Xô Gia, rồi ra sân tìm ông, hỏi hôm nay đã uống thuốc chưa, ngực có đỡ hơn không. Ông nói mình vẫn chưa uống thuốc, uống thuốc chỉ có thể làm dịu triệu chứng tức ngực, muốn chữa khỏi hoàn toàn thì phải để con trai lớn và Xô Gia ly hôn, chỉ như vậy ngực ông mới hết khó chịu. Con trai lớn nói mình không thể ly hôn với Xô Gia, để giảm mâu thuẫn giữa ông bố chồng và Xô Gia. Anh đã dặn Xô Gia rồi, không để cô xuất hiện trước mặt ông. Nói xong liền đi lấy thuốc cho ông. Con trai lớn mang thuốc và nước tới. Ông bố chồng nói mình không uống thuốc, bảo con trai lớn mang đi chỗ khác. Nếu muốn ông uống thuốc thì phải đuổi Xô Gia đi trước, để ông chịu uống thuốc. Con trai lớn đành đồng ý, đặt thuốc xuống cho ông uống trước, còn mình sẽ đi đuổi Xô Gia ngay. Ông bố chồng còn giục anh nhanh lên, nói mình đang ngồi đây chờ. Con trai lớn đáp mình đã hiểu và liền rời đi. Ba mẹ chồng giục ông bố chồng mau uống thuốc. Ông nói phải đuổi được Xô Gia rồi mới uống. Ba mẹ chồng nói nhân lúc con trai lớn không có ở đây, bảo ông lén uống thuốc đi. Như vậy con trai lớn cũng không biết, dù có không đuổi được Xô Gia thì ông cũng đã uống thuốc rồi, không cần lo ngực bị tức nữa. Ông bố chồng thấy lời đó có lý, liền mở hộp thuốc uống ngay, rồi chờ con trai lớn đuổi Xô Gia đi. Con trai lớn vào phòng tìm Xô Gia, bảo cô tạm thời rời khỏi nhà, phối hợp với anh, đợi ông uống thuốc xong sẽ quay lại. Xô Gia nói mình sẽ không phối hợp, ông uống hay không chẳng liên quan gì tới cô, muốn uống hay không thì tùy. Con trai lớn bảo Xô Gia thông cảm cho anh, nói anh cũng hết cách rồi, anh mong Xô Gia giúp anh giải quyết chuyện này, không để mâu thuẫn giữa cô và ông, ảnh hưởng việc chữa bệnh của ông. Xô Gia bảo anh đừng lo chuyện đó nữa, nếu lần này cô nhượng bộ, ông sẽ càng lấn tới bắt nạt cô hơn, sau này cô sẽ không có ngày yên ổn trong nhà. Con trai lớn vẫn không bỏ cuộc, tiếp tục nhìn chằm chằm Xô Gia. Anh nói với cô chỉ cần ông uống thuốc, sau này cô muốn làm gì anh cũng không cản, anh sẽ không ngăn nữa. Con trai lớn vì chuyện gia đình nên đã lo lắng rất nhiều. Xô Gia bị anh nhìn chằm chằm đến phát cáu, liền chạy ra sân tìm ông bố chồng. Cô ném giày về phía ông, không phải là đuổi người mà giống như sàm sỡ. Xô Gia chỉnh lại quần áo rồi quay sang cho bà mẹ chồng xem. Cô nói quần áo mình bị ông kéo xộc sạch. Cô quay sang quát ông, hỏi vì sao lại kéo áo cô. Ông bố chồng lấy thêm quần áo của Xô Gia từ phòng ngủ, tuyên bố hôm nay nhất định phải đuổi Xô Gia đi. Ông bố chồng quyết tâm đuổi Xô Gia
và con trai lớn đi. Lần này ông thật sự nổi giận. Ông nói, nếu không đuổi được hai người họ, thì bệnh của ông rất khó khỏi. Con trai lớn nói với ông, nhà của con đã cho Maria thuê rồi, giờ chỗ đó cũng không ở được nữa. Ông làm vậy quá đáng lắm rồi. Nếu ông thật sự đối xử với con như vậy, con sẽ đi đuổi Maria đi, lấy lại căn nhà của mình, rồi cùng Soja ở đó. Anh quay sang hỏi Soja có đồng ý không. Soja nói, mình không đi đâu cả, cô vẫn muốn ở lại đây vì đã quen với nơi này rồi. Ông bố chồng nói với con trai lớn, nhà của Maria vẫn chưa hết hạn thuê, không cho phép anh tới quấy rầy cô ta. Ông bắt con trai lớn, đưa Soja ra ngoài thuê nhà ở. Tóm lại ông không muốn nhìn thấy họ nữa. Ông bố chồng đúng là quá xấu xa. Hai đứa con trai cũng không bằng Maria trong lòng ông. Nếu không phải vì sức khỏe kém, có khi ông đã dính líu với Maria rồi. Abu và con trai lớn đều giống ông ta. Ông bắt con trai lớn mau đưa Soja đi, tránh làm ông tức đến phát bệnh. Đến lúc đó thì là con trai lớn bất hiếu. Con trai lớn nói, trước đây mình còn thương ông, không ngờ ông lại nói ra những lời như vậy. Anh nói mình sẽ không đi, ông muốn làm gì thì làm. Soja cũng nói, họ nhất định không đi, sẽ đối đầu với ông tới cùng. Ông bố chồng lại định cầm gậy đánh cô. Soja vội vàng đóng cửa lại. Sức khỏe ông vốn đã không tốt, ồn ào một hồi cũng mệt rồi, liền ra nghỉ dưới gốc nho bên cạnh. Ông chống gậy chỉ vào con trai lớn và Soja, nói sẽ cho họ 10 phút, nếu không đi, ông sẽ thực hiện bước tiếp theo. Ông bố chồng mệt rồi. Lúc này, bà mẹ chồng bắt đầu xuất hiện, bà ta cũng hùa theo đuổi Soja. Soja bắt đầu cãi lại ông bố chồng. Cô nói đừng nói 10 phút, dù chờ tới tối, họ cũng sẽ không đi. Ông bố chồng lại ném quần áo Soja xuống đất. Ông bảo con trai lớn, mau đưa Soja đi, ông không muốn gặp cô nữa. Con trai lớn bước tới giải thích, liền bị ông đẩy mạnh ra. Ông nói, không muốn nghe anh giải thích, chỉ muốn họ biến mất khỏi mắt mình. Nói xong, ông lại vào phòng của Soja, tìm thấy chăn chiếu của cô, rồi thu dọn lại, cầm chăn chiếu của Soja đi ra ngoài. Con trai lớn bảo ông dừng lại, nói nếu ông đuổi họ đi, sau này ai sẽ chăm sóc ông? Ông nói, sức khỏe mình rất tốt, không cần ai chăm sóc. Một bên ông ném hành lý của Soja. Dù sao anh cũng là con trai bà ta cũng không muốn anh bị thương. Ông bố chồng luôn miệng nói mình yếu, nhưng nhìn hành động lúc này, rõ ràng là đang giả vờ. Thanh niên cũng không khỏe bằng ông. Ông bố chồng mạnh tay đẩy con trai lớn ra ngoài. Bà mẹ chồng lại bất ngờ ngăn cản. Bà ta nói, nếu đuổi họ đi hết, ai sẽ chăm sóc cặp song sinh, ai sẽ lo việc nhà? Ông bố chồng bảo bà mẹ chồng đừng xen vào. Ông nói sẽ đi đón vợ cả về. Ông tính toán cũng khéo thật, mỗi khi không ai chăm sóc, ông lại nhớ tới vợ cả. Ông bố chồng cũng chẳng thấy xấu hổ. Con trai lớn vô cùng tức giận trước quyết định của ông. Lúc này anh mới hiểu ra vì sao Abu không chịu quay về, bởi trong nhà có một ông bố chồng chuyên gây chuyện. Soja tiếp tục cãi nhau với ông bố chồng, mục đích của ông vẫn là đuổi cô đi. Con trai lớn tìm tới bà mẹ chồng để bàn bạc, nhờ bà sang khuyên ông bố chồng. Không ngờ bà mẹ chồng lại đồng ý, bởi bà ta hiểu rất rõ, nếu Soja bị đuổi đi, toàn bộ việc nhà sẽ đổ hết lên đầu bà. Bà không chỉ phải trông cặp song sinh, mà còn phải dọn dẹp, nấu nướng. Những việc này, bà mẹ chồng đều không muốn làm. Bà bắt đầu khuyên ông bố chồng bình tĩnh lại và cùng dọn đống hành lý dưới đất. Ông bố chồng chỉ thẳng vào Soja, nói cô càng ngày càng quá đáng. Đừng tưởng thiếu cô là không sống nổi, gia đình này vẫn sống được. Soja nói, chỉ cần cho cô mang theo đứa bé, cô sẽ lập tức rời đi. Bà mẹ chồng nói đứa bé là cháu của bà, không liên quan gì tới Soja. Ông bố chồng tức giận, ném hành lý về phía Soja, bảo cô cầm lấy rồi cút đi. Ông bố chồng làm loạn mệt rồi, lại muốn nghỉ ngơi. Con trai lớn tiếp tục dọn hành lý, mang vào phòng khách. Ông bố chồng quát, đó toàn là đồ của Soja, không được mang vào trong nhà. Nếu Soja không đi, ông sẽ ném hết ra ngoài cổng, cho hàng xóm nhìn thấy. Con trai lớn nắm tay ông, liên tục hôn tay, xin ông nguôi giận và cho Soja thêm một cơ hội. Con trai lớn còn nói, sẽ lập tức bảo Soja sang xin lỗi ông. Sau đó anh quay lại tìm Soja, bảo cô nghỉ một chút, rồi sang xin lỗi ông. Anh chưa kịp nghe Soja trả lời, đã cúi xuống nhặt hành lý, mang vào phòng khách trước. Bởi anh biết rõ, Soja chắc chắn sẽ không xin lỗi, nên anh đành dọn đồ vào trước. Con trai lớn bảo Soja xin lỗi ông bố chồng, nhưng Soja nhất quyết không chịu. Con trai lớn tức giận, nhưng đành bó tay. Anh chỉ có thể nói với Soja, mình đã cố gắng hết sức rồi. Nếu em không xin lỗi ông bố chồng, thì ông thật sự sẽ đuổi em đi. Lúc đó, anh cũng không giữ em lại được.
Anh bảo Soja suy nghĩ cho kỹ, nhưng Soja vốn rất cứng đầu, cô không chịu cúi đầu trước ông. Dù chỉ xin lỗi cho có lệ cũng không. Cả hai đều chờ đối phương nhượng bộ trước. Ông bố chồng không vào nhà, ông dựa vào góc tường, từ xa nhìn chằm chằm Soja, chờ cô phải cúi đầu xin lỗi. Con trai lớn thấy Soja vẫn ngồi ngoài sân, tiếp tục phơi nắng. Rõ ràng cô không định xin lỗi, anh lại mềm lòng thương cô. Con trai lớn kéo Soja đứng dậy, đưa cô vào chỗ râm mát ngồi. Ông bố chồng nói với con trai lớn, ông cho Soja thêm 5 phút suy nghĩ, không xin lỗi thì cút đi. Ông nói là sẽ làm thật. Con trai lớn bắt đầu sốt ruột, anh ngồi xuống khuyên Soja, chỉ cần hôm nay xin lỗi ông, ngày mai anh sẽ đưa em đi dạo phố. Nhưng Soja vẫn cúi đầu im lặng, không nói một lời. Điều này khiến con trai lớn bế tắc. Thời gian ông bố chồng cho sắp hết, anh đành đứng dậy đi tìm ông. Con trai lớn tới chỗ ông bố chồng, anh khuyên ông đừng chấp Soja. Dù cô không tới xin lỗi, nhưng cô đã biết mình sai, sẽ không tái phạm nữa. Anh xin ông nghĩ tới cặp song sinh, chúng còn nhỏ, cần Soja chăm sóc. Ông bố chồng nói sẽ gọi vợ cả về để chăm sóc cặp song sinh. Con trai lớn nói vợ cả bị chính ông đuổi đi, dù có tìm được, cô ấy cũng không quay lại. Hơn nữa vợ cả còn 2 con riêng, cũng cần được chăm sóc. Nghe vậy, ông bố chồng bắt đầu mềm lòng. Con trai lớn tranh thủ tìm bà mẹ chồng, nhờ bà giúp khuyên ông. Ban đầu bà mẹ chồng không muốn đi, nhưng bị con trai lớn đẩy tới trước mặt ông. Sau đó anh quay lại chỗ Soja, bảo cô nhặt quần áo dưới đất, rồi cùng anh đi vào nhà. Con trai lớn lại gọi ông bố chồng, nói Soja chuẩn bị đun nước pha trà, mời ông vào uống cho nguôi giận. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào phần sau.